Hello, cùng học tiếng Anh có bài hát nhé. Shalala, đây là bài shalala. Ok, hãy chú ý giới từ và chia động từ và có cụm in the morning, in the sunshine, in the evening. Ok, đó là chúng ta có học ở trong bài hát này nhé. Ok, chúng ta bắt đầu hát nào. My house goes shalala, shalala in the morning, shalala. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the sunshine. Sha-la-la, sha-la-la-la-la, sha-la-la in the evening. Sha-la-la, sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la just for you. Ok, nhớ nhá, in the morning, in the sunshine, ok, and in the evening.